let's ask together asking for Tisarana and Panchasila, the precept. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy xin quy y Tam Bảo và ngũ giới với Ngài Thiền Sư. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau đọc. Okasa ahang bante samsara vata dukhato mochana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante dutiyampi okasa ahang bhante sangsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante Yamahang vadami tang vadita ama bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami dhammang saranang gacchami sanghang saranang gacchami Buddham saranam gacchami dhammam saranam gacchami sangham saranam gacchami dutiyampi buddham saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami saranagamana paribhunam ama bhante panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami adinadana veramani sikkhapadang samadhiyami kamesu miccācara veramani sikkhapadang samadhiyami musawada veramani sikkhapadang samadhiyami surameraya
Macha Pamadatana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami. Abhamadina Sambadita. Ama Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Today, on June 26, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Viriya, mindfulness, sati, and concentration samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. Hôm nay, ngày 26 tháng 6 năm 2022, Sư sẽ tiếp tục đề tài bài pháp thoại tháng trước, nói về tinh tấn, Viriya, niệm, Sati và định, Samadhi, dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw. I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. Sư cũng xin chia sẻ thêm 3 điều đáng ghi nhận của Ngài Mahasi Sayadaw mà Sư nghĩ sẽ giúp ích cho sự thực tập của quý thiền sinh. Number 1, the person who reaches Udiyabhya Jnana knows the Four Noble Truths with Vipassana insight knowledge, because he knows then he is called body. They are causal factors of one who knows, because one is fulfilled with the enlightenment factors. One knows the Four Noble Truths. The strong arising of Vipassana insight knowledge is the cause for the fulfillment of the enlightenment factors such as Sati, Sambhojjhanga. These are the causal factors for one who knows the Four Noble Truths. Only when these causal factors are complete can the enlightenment factors arise. Thứ nhất, người đạt đến Udayabhaya Jnana, tuệ sanh diệt, hiểu tứ diệu đế qua tuệ minh sát. Vì hiểu tứ diệu đế nên người ấy được gọi là Bodhi, người giác ngộ. Các giác chi là yếu tố nguyên nhân của người biết. Vì ai mà có được những yếu tố giác ngộ hay các giác kỳ nên người ấy hiểu tứ diệu đế. Sự sanh khởi của tuệ minh sát chín mùi là nguyên nhân để có được các giác chi, chẳng hạn như Sati Sambhojjhanga. Đây là các yếu tố nguyên nhân để một người hiểu được tứ diệu đế. Chỉ khi nào các yếu tố nguyên nhân được hoàn thành thì các giác chi mới có thể sanh khởi. Number 2, if one has mindfulness, then the enlightenment factor of sati arises. If one observes all the phenomena that arise at the 6 sense doors without missing, then Sati Sambhojjhanga arises. When there is observation, the observed object is known, of course. One comes to know mental and physical phenomena correctly. Later on, at higher stages, one comes to know
distinctly the rising and passing away of phenomena, as well as anicca, dukkha, and anatta. Knowledge arises. This is called Dhamma Vijaya Sambojjhanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. Thứ hai, nếu ai có chánh niệm thì niệm giác chi sanh khởi. Nếu ai quan sát tất cả các hiện tượng sanh khởi qua 6 cửa giác quan mà không thiếu sót thì sati chambojjhanga, niệm giác chi sanh khởi. Khi có sự quan sát, đối tượng quan sát dĩ nhiên được biết. Người ấy biết được các hiện tượng danh sắc một cách đúng đắn. Sau đó, ở các tầng tuệ cao hơn, người ấy biết rõ ràng sự sanh diệt của các hiện tượng, cũng như biết vô thường, khổ và vô ngã. Đây gọi là Dhamma Vichaya Sambojjhanga, trạch pháp giác chi, trí tuệ sanh khởi. Đây là Dhammachaya Sambojjhanga, trạch pháp giác chi của sự sáng suốt về pháp. Number 3, with each and every note, Viriya that makes effort must arise. If Viriya is not included, then effort cannot arise. Noting and observation cannot take place. Later on, at the stage of Udyavya Jnana, Piti, joy, and Passaddhi, tranquility arise. They are extremely good dhammas. Later on, with every noting, Samadhi Sambojjhanga that establishes the mind on the noted object arises. At the stage of Udyavya Jnana in higher insight knowledges, especially at the insight knowledge of equanimity, Sankharupekha Jnana, the noting occurs by itself without any special effort. Upekha Sambojjhanga that observes with equanimity in knowledge arises. Thứ ba, trong từng ghi nhận một, Viriya, sự cố gắng hành thiền phải có mặt. Nếu không có Viriya thì không hành thiền và không có sự ghi nhận và quan sát. Sau này, ở tầng Udayabaya Jnana, tuệ sanh diệt, Piti, hỷ và Passaddhi, khinh an sanh khởi. Các pháp này rất tốt. Sau này, trong mỗi ghi nhận Samadhi Sambojjhanga, định giác chi, cái mà thiết lập tâm trên đề mục ghi nhận, sanh khởi. Ở tầng Udayabaya Jnana, tuệ sanh diệt và các tuệ minh sát cao hơn, sự ghi nhận tự xảy ra mà không cần sự cố gắng đặc biệt nào. Sau đó, Upekha Sambojjhanga sanh khởi. Đây là sự nhận thức đơn thuần về đối tượng mà không có sự bận tâm nào. When do these factors of enlightenment begin to arise? They start to arise from the insight knowledge of rising and passing away, Udyavya Jnana. The enlightenment factors do not arise easily because of practicing meditation, because of practicing progressively. The insight knowledges of Nama Rupa Paricheda Jnana, which knows mind and matter as separate, and Paccaya Jnana arise afterwards. The insight knowledge of Samsana Jnana, which investigates impermanence, suffering, and non-self, arises. After this, the insight knowledge of Udyavya Jnana ceases, rising and passing away. The enlightenment factors only arise during this insight knowledge. Khi nào các yếu tố giác ngộ bắt đầu sanh khởi?
Chúng bắt đầu sanh khởi từ tuệ sanh diệt Udaya Bhaya Nhana. Nếu yếu tố giác ngộ, các yếu tố giác ngộ không dễ dàng sanh khởi, vì hành thiền và hành theo từng giai đoạn, các tuệ minh sát Namarupa Paricheda Nhana, tuệ phân biệt danh sắc, tuệ biết danh và sắc riêng rẽ, và Pachaya Parigahana Nhana, tuệ nhân quả sanh khởi. Sau đó tuệ minh sát Samasana Nhana và tuệ tam tướng, tuệ thấy vô thường, khổ, vô ngã sanh khởi. Sau đó tuệ là Udaya Nhana, tuệ sanh diệt. Các giác chi chỉ phát sanh khi có tuệ minh sát này. When do these factors of enlightenment start to arise from the inside knowledge of arising and passing away Udaya Jnana? The person who reaches Udaya Jnana knows the Four Noble Truths with Vipassana inside knowledge. Because he knows them, he is called body. They are causal factors of one who knows. Because one is fulfilled with the enlightenment factors, one knows the Four Noble Truths. The strong arising of Vipassana inside knowledge is the cause for the fulfillment of the enlightenment factors such as Sati Sambhojjhanga. These are the causal factors for one who knows the Four Noble Truths. Only when these causal factors are complete can the enlightenment factors arise. Tại sao các giác chi bắt đầu phát sanh từ tuệ sanh diệt Udaya Bhaya Nhana? Người đạt đến tuệ Udaya Bhaya Nhana, tuệ sinh diệt, hiểu tứ diệu đế qua tuệ minh sát. Vì hiểu tứ diệu đế nên người ấy được gọi là Bodhi, người giác ngộ. Các giác chi là yếu tố nguyên nhân của người biết. Vì ai mà có được những yếu tố giác ngộ hay giác chi, người ấy hiểu tứ diệu đế. Sự sanh khởi của tuệ minh sát chín mùi là nguyên nhân để có được các giác chi, chẳng hạn như Sati Sambhojjhanga. Đây là các yếu tố nguyên nhân để một người hiểu được tứ diệu đế. Chỉ khi nào các yếu tố nguyên nhân được hoàn thành thì các giác chi mới có thể sanh khởi. A person can see only when he has eyes. If he does not have eyes, then he cannot see. A person can hear sounds only when he has ears. If he does not have ears, then he cannot hear. It is just like this. In order to know the Four Noble Truths, there are the causal factors of Sati Sambhojjhanga, etc. Only when one reaches Udaya Jnana and is fulfilled with Sati, etc., can one know the Four Noble Truths. Therefore, the enlightenment factors are a component part of one who knows. Người ta chỉ thấy được khi có đôi mắt. Nếu ai không có mắt, người ấy không thể thấy. Người ta chỉ nghe được khi có đôi tai. Nếu ai không có tai, người ấy không thể nghe. Đó chỉ là như vậy. Để hiểu tứ diệu đế, phải có các yếu tố nguyên nhân như Sati Sambhojjhanga, niệm giác chi vân vân. Chỉ khi nào đạt đến tuệ Udaya Bhaya Nhana, tuệ sanh diệt, và có được Sati Sambhojjhanga, niệm giác chi vân vân, thì người ấy mới hiểu tứ diệu đế. Do đó, các yếu tố giác ngộ là một thành phần hay đặc tính của người biết tứ diệu đế.
What is the meaning of Bojjhanga? Bodhisattva Ego Bojjhanga. Ego, the causal factor, Bodhisattva, of one who knows the Four Noble Truths. Bojjhanga, the causal factor of one who knows the Four Noble Truths. Bojjhanga nghĩa là gì? Bodhisa Ingo Bojjhango. Ingo nghĩa là yếu tố nguyên nhân. Bodhisa nghĩa là của người biết hay của người biết tứ diệu đế. Bojjhango có nghĩa là yếu tố nguyên nhân của người biết tứ diệu đế. Bojjhanga means the causal factor of one who knows the Four Noble Truths. It is a causal factor of one who knows the Four Noble Truths. If one is fulfilled with this causal factor, then one can know the Four Noble Truths. If one is not fulfilled with this causal factor, then one does not know the Four Noble Truths. A person who knows the Four Noble Truths has this causal factor because he is fulfilled with the enlightenment factors of Sati Sambojjhanga, etc. It is said thus. Bojjhango nghĩa là yếu tố nguyên nhân của người biết tứ diệu đế. Nếu ai có được yếu tố nguyên nhân này thì người ấy hiểu tứ diệu đế. Nếu ai không có yếu tố nguyên nhân này thì người ấy không hiểu tứ diệu đế. Ai hiểu tứ diệu đế, người ấy ắt phải có yếu tố nguyên nhân này, vì người ấy có các yếu tố giác ngộ như Sati Sambojjhanga vân vân. Ý nghĩa là như vậy. What is another meaning of Bojjhanga? The component part of one who knows the Four Noble Truths is also called Bojjhanga. According to another method of definition, Bojjhanga is the component part of one who knows the Four Noble Truths. Starting from Uddiyabhya Jnana, with each and every note, one knows the Four Noble Truths with Vipassana insight knowledge. One knows the Four Noble Truths only when one is fulfilled with the causal factors. One knows then only when one is fulfilled with these component parts. Bojjhanga còn có nghĩa gì khác? Yếu tố nguyên nhân hay đặc tính của người hiểu tứ diệu đế còn được gọi là Bojjhanga. Theo một cách định nghĩa khác, Bojjhanga là đặc tính của người hiểu tứ diệu đế, bắt đầu từ Udayabhaya Jnana. Trong từng ghi nhận, người ấy hiểu tứ diệu đế bằng tuệ minh sát. Một người chỉ hiểu được tứ diệu đế khi người ấy có những đặc tính nguyên nhân. Một người chỉ hiểu được tứ diệu đế khi người ấy có được những thành phần này. Therefore, they are called Bojjhanga. There are 7 causes of a person who knows the Four Noble Truths. There are these 7. Sati Sambojjhanga, the enlightenment factor of mindfulness. Dhamma Vijaya Sambojjhanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. Viriya Sambojjhanga, the enlightenment factor of effort. Piti Sambojjhanga, the enlightenment factor of joy.
Pasadi Sambojanga, the enlightenment factor of tranquility. Samadhi Sambojanga, the enlightenment factor of concentration. And Ubeka Sambojanga, the enlightenment factor of equanimity. Do đó chúng được gọi là Bojjhanga. Có 7 nguyên nhân của người hiểu tứ diệu đế. Đó là Sati Sambojjhanga, niệm giác chi, Dhamma Vichaya Sambojjhanga, trật giác chi, Viriya Sambojjhanga, tinh tấn giác chi, Piti Sambojjhanga, hỷ giác chi, Passaddhi Sambojjhanga, khinh an giác chi, Samadhi Sambojjhanga, định giác chi, và Upekkha Sambojjhanga, xả giác chi. Yet another method of definition is these causal factors can also know by themselves. The group of these 7 factors can also know. The group of factors is explained as knowledge. The knowledge of the Four Noble Truths is called body. Body means the group of dhammas that know the Four Noble Truths. Among these dhammas, the separate parts, one by one, are called Bojjhanga. Tuy nhiên, có một phương pháp định nghĩa khác là các đặc tính cũng có thể tự chúng hiểu biết. Các nhóm của 7 yếu tố này cũng có thể biết. Cái nhóm yếu tố được giải thích là sự hiểu biết. Sự hiểu biết về tứ diệu đế được gọi là Bodhi. Bodhi ở đây có nghĩa là nhóm pháp mà hiểu tứ diệu đế. Trong các pháp này, các thành phần riêng biệt từng cái một được gọi là Bojjhanga. How do the Bojjhanga arise? For one who has studied mindfulness, knowledge, Dhamma Vijaya appears, as well as Viriya, Piti, Passaddhi, Samadhi, then arise and Upekkha. Làm sao Bojjhanga sanh khởi? Ai có sati, niệm, trật pháp hiện ra, cũng như Viriya, Piti, Passaddhi, Viriya, Piti, Samadhi sau đó phát sanh và Upekkha. If one has mindfulness, then the enlightenment factor of sati rises. If one observes all the phenomena that arise at the 6 sense doors without missing, then sati sambojjhanga rises. When there is observation, the observed object is known, of course. One comes to know mental and physical phenomena correctly. Later on, at higher stages, one comes to know distinctly the arising and passing away of phenomena, as well as anicca, dukkha, and anatta. Knowledge arises. This is called Dhamma Vijaya Sambojjhanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. Nếu ai có chánh niệm thì niệm giác chi sanh khởi. Nếu ai quan sát tất cả các hiện tượng sanh khởi qua 6 cửa giác quan mà không thiếu sót thì sati sambojjhanga, niệm giác chi sanh khởi. Khi có sự quan sát, đối tượng quan sát dĩ nhiên được biết. Người ấy biết được các hiện tượng danh sắc một cách đúng đắn. Sau đó, ở các tầng tuệ cao hơn, người ấy biết rõ ràng sự sanh diệt của các hiện tượng, cũng như biết vô thường, khổ và vô ngã. Đây gọi là Dhamma Vichaya Sambojjhanga, trật pháp giác chi. Trí tuệ sanh khởi. Đây gọi là Dhamma
Vichaya Sambojjhanga, trật pháp giác chi của sự thấu đáo về pháp. With each and every noting, Viriya that makes effort must arise. If Viriya is not included, then effort cannot arise. Noting and observation cannot take place. Later on, at the stage of Uddiyavijnana, piti, joy, and passaddhi, tranquility arise. They are extremely good dhammas. Later on, with every noting, samadhi, sambojjhanga, that establishes the mind on the noted object arises. At the stage of Uddiyavijnana and higher insight knowledges, especially at the insight knowledge of equanimity, sankharupekha jnana, the noting occurs by itself without any special effort. Upekha sambojjhanga that observes with equanimity and knowledge arises. Trong từng ghi nhận một, Viriya, sự cố gắng hành thiền phải có mặt. Nếu không có Viriya thì không hành thiền và không có sự ghi nhận và quan sát. Sau này ở tầng Udayabhaya Jnana, tuệ sanh diệt, Piti, hỷ và Passaddhi, khinh an sanh khởi. Các pháp này rất tốt. Sau này trong mỗi ghi nhận, Samadhi, Sambojjhanga, định giác chi, cái mà thiết lập tâm trên đề mục ghi nhận, sanh khởi. Ở tầng Udayabhaya Jnana, tuệ sanh diệt và các tuệ minh sát cao hơn, nhất là ở tầng Sankarupekha Jnana, tuệ xả hành, sự ghi nhận tự xảy ra mà không cần sự cố gắng đặc biệt nào. Sau đó, Upekha Sambojjhanga sanh khởi. Đây là sự nhận thức đơn thuần về đối tượng mà không có sự bận tâm nào. What is the characteristic of Patavi Dhatu, the earth element? The characteristic of Patavi Dhatu, the earth element, is hardness and roughness. The earth element has the nature of hardness and roughness. Look inside the body, all the hard and rough things that are experienced are only earth element. Examine head hair, it is experienced as hard and rough. It is only the earth element. Examine the hairs on the body, they are experienced as hard and rough. Examine the toenails and fingernails, they are only the earth element. In this way, all things that are experienced as hard and rough are only the earth element. They are obvious as a solid mass. Đặc tính của Patavi Dhatu, đại địa đại là gì? Đặc tính của Patavi Dhatu, địa đại, là sự cứng và gồ ghề. Địa đại có bản chất là cứng và gồ ghề. Hãy nhìn trong cái thân này, tất cả những thứ cứng và gồ ghề chỉ là địa đại. Hãy xem các sợi tóc trên đầu. Chúng được cảm nhận là sự cứng và gồ ghề. Hãy xem móng chân và móng tay. Chúng chỉ là địa đại. Bằng cách này, mọi thứ được cảm nhận là cứng và gồ ghề chỉ là địa đại. Chúng rõ ràng chỉ là một khối cứng. What are the characteristics of Abodhatu, the water element, Tejodhatu, the fire element, Vayodhatu, the wind element? As for the water element, Abodhatu, it has the nature of liquidity and wetness. It is obvious as liquidity and wetness. As for the fire element, Tejodhatu, it is heat.
If we consider heat, we have to call it cold and warm, etc. The nature of heat, warm, cold is the fire element. As for the air element, Vayodhatu, it supports, it is stiff. If one experiences stiffness, it is only the air element. This is just the natural quality. Đặc tính của Apodhatu thủy đại, Tejodhatu hỏa đại, Vayodhatu phong đại là gì? Đối với Apodhatu thủy đại, bản chất của nó là sự lỏng và ướt. Đối với Tejodhatu hỏa đại, đó là sự nóng. Nếu chúng ta nói đến nóng thì chúng ta cũng phải nói đến lạnh và ấm, vân vân. Bản chất nóng, lạnh, ấm là hỏa đại. Đối với Vayodhatu phong đại, đó là sự nâng đỡ, sự căng cứng. Nếu ai kinh nghiệm sự căng cứng, đó là phong đại. Đây chỉ là phẩm chất tự nhiên. There are two kinds of characteristic, Lakhana, natural characteristic, and universal Savanya characteristic. Among the separate phenomena, the natural phenomena that are obvious as individual qualities are called natural characteristic. They are the dhammas that are recognized as natural phenomena in being separate. Hardness and roughness are one kind. Liquidity is one kind. Heat and cold are one kind. Stiffness and support are one kind. In this way, they are distinguished separately according to their nature. These are called natural characteristic Lakhana. Có hai loại đặc tính Lakhana, đặc tính tự nhiên và đặc tính phổ thông, Samanya. Trong số các hiện tượng riêng biệt, các hiện tượng tự nhiên mà rõ ràng như các đặc tính riêng được gọi là đặc tính tự nhiên. Đây là các pháp được xem như là các hiện tượng tự nhiên và riêng biệt. Cứng và gồ ghề là một loại, sự lỏng lẻo là một loại, nóng và lạnh là một loại, sự căng cứng và sự nâng đỡ là một loại. Bằng cách này, chúng ta phân biệt riêng biệt tùy thuộc theo bản chất của chúng. Những cái này được gọi là đặc tính tự nhiên, Lakhana. What is the characteristic of mentality? Mentality also has its nature. Mind is that which knows an object. That is characteristic. Its nature is to be able to know an object. Knowing an object is its nature. The contact between the object and the mind is contact phasa. Remembering the object is perception sanya. The nature of experiencing the object as good or bad is feeling vedana. Wanting and liking are greed, lobha. These are natural phenomena, the individual qualities. They are only characteristics, Lakhana. Đặc tính của tâm là gì? Tâm cũng có bản chất của nó. Tâm là cái biết đối tượng. Đó là đặc tính của nó. Bản chất của nó là có thể biết được đối tượng. Biết đối tượng là bản chất của nó. Sự đụng chạm giữa đối tượng và tâm là xúc, phasa. Nhớ lại đối tượng là tưởng, sanya. Bản chất của sự trải nghiệm đối tượng là tốt hay xấu là cảm thọ, vedana. Muốn và thích là tham, lobha.
Đây là những hiện tượng tự nhiên, những phẩm chất cá nhân. Chúng chỉ là đặc tính Lakkhana. What is the characteristic of Sati mindfulness? Upadana Lakkhana Sati. Sati mindfulness, Upadana Lakkhana, has the characteristic of staying on the object after sticking onto it, or it has the nature of remembering. This means Sati must remember the object, as it has the nature of sticking onto and staying on the object. When practicing Vipassana, the object and the noting mind stick together concurrently with every observation. It is as though the noting mind stays on the object. Sati has the nature of being aware, the nature of not forgetting. This is called Upadana Lakkhana. Đặc tính của Sati, chánh niệm là gì? Upadana Lakkhana Sati. Sati là chánh niệm. Upadana Lakkhana có đặc tính ở lại trên đối tượng sau khi bám sát vào nó, hoặc có bản chất nhớ lại. Sati phải nhớ đối tượng vì nó có bản chất bám vào và ở trên đối tượng. Khi hành thiền Vipassana, đối tượng và tâm ghi nhận đi đồng hành với nhau trong mỗi quan sát, giống như thể tâm ghi nhận theo sát đề mục. Sati có bản chất là hay biết, có bản chất không quên. Đây gọi là Upadana Lakkhana. Another method of definition is Abhilavana Lakkhana. Abhilavana Lakkhana means not to let the mind float or drift, just like a ball in the water. If the ball has air inside, it will not sink into the water. It will float around on the surface. If one throws a stone or iron rod with substance that has no air inside into the water, it will sink immediately. Một định nghĩa khác là Apilapana Lakkhana. Apilapana Lakkhana có nghĩa là không để tâm trôi nổi hoặc rút ra khỏi đề mục. Tựa như trái banh, nếu banh có không khí bên trong, nó sẽ không chìm vào nước. Nó sẽ trôi bập bềnh trên mặt nước. Nếu ta ném một hòn đá hay một thanh sắt vào nước, nó sẽ chìm xuống ngay lập tức. This way, the nature of Sati is to not let the mind float or drift, not to let the mind go outside, not to let the mind wander outside of one's body, to let the mind sink into the object, because this is scriptural language. These are difficult to remember. Giống như vậy, bản chất của Sati là không để tâm nằm bấp bênh hoặc rút ra khỏi đề mục, không để tâm chạy ra ngoài, không để tâm đi lang thang ngoài cái thân của mình, để tâm chìm sâu trong đề mục. Vì đây là ngôn ngữ sách vở, nên những điều này khó nhớ. What is the characteristic of Sati Sambojjhanga in Burmese? However, we say it does not miss anything in wait and catches the object. This is obvious. It means not to let the mind miss observing phenomena every time they rise and appear.
When an object arises, one notices it immediately. When another object appears, one notices it again. If a visible object appears, one notices it. If a sound rises, one notices it. It has the nature of being aware after turning to the object. This is sati mindfulness. We can say that it stays on the object after sticking onto it. It does not let the mind wander off outside. Đặc tính của Sati Sambojjhanga, niệm giác chi là gì? Bên miếng điện chúng ta có câu nó không bỏ sót bất cứ cái gì và luôn đợi để chụp bắt đối tượng. Đây có nghĩa là không để tâm bỏ sót các hiện tượng đang ghi nhận mỗi khi chúng phát sanh và hiện ra. Khi một đối tượng sanh khởi, ta ghi nhận nó ngay lập tức. Khi một đối tượng khác sanh khởi, ta cũng liền ghi nhận nó. Nếu một đối tượng có thể nhìn thấy xuất hiện, ta liền ghi nhận nó. Sati có bản chất là hay biết. Sau khi xoay đến đề mục, đây là Sati Chánh Niệm. Chúng ta có thể nói nó ở trên đối tượng sau khi ta dính sát vào nó. Nó không để tâm đi lang thang bên ngoài. Sati also has the nature of causing the mind to sink into the object as though it is pulling the mind inside. Like the yogis here, when an object arises over there, they note it. When another object arises over here, they note it also. One does not let the mind miss the object. Sati has the nature of waiting and catching the object. Therefore, it is said, it does not miss anything and waits and catches the objects. This is the characteristic of Sati Sambojjhanga. It does not miss anything and waits and catches the object. Sati cũng có bản chất khiến tâm chìm vào đối tượng, như thể nó đang kéo tâm vào bên trong. Như các thiền sinh ở đây, khi một đối tượng vừa sanh khởi ở đây, họ ghi nhận nó. Khi một đối tượng vừa sanh khởi ở kia, họ cũng ghi nhận nó. Họ không để tâm bỏ sót một đối tượng nào. Sati có bản chất đợi và chụp bắt đối tượng. Do đó, có câu nói rằng nó không bỏ sót bất cứ cái gì và luôn đợi để chụp bắt đối tượng. Đây là đặc tính của Sati Sambojjhanga. Nó không bỏ sót bất cứ cái gì và luôn đợi để chụp bắt đối tượng. What is the function of Sati mindfulness? Asamosa rasa. Its function is not to forget. This means that Sati does not forget. Sati does not forget to note whatever phenomena that are rising and passing away. It must not forget phenomena every time they arise and pass away. To remember everything is its function, its job, and its work. Rasa means function or job. The function of mindfulness is not to forget phenomena that are arising and passing away. It does not forget whatever phenomena that are arising and passing away. Chức năng của Sati Chánh Niệm là gì? Asamo Sanarasa, chức năng của nó là không quên. Đây có nghĩa là Sati không quên. Sati không quên ghi nhận bất cứ hiện tượng nào đang sanh và diệt. Nó không được quên các hiện tượng mỗi khi chúng sanh và diệt.
Nó nhớ tất cả là chức năng của nó, phận sự của nó và công việc của nó. Rasa nghĩa là chức năng hay công việc. Chức năng của chánh niệm là không quên các hiện tượng đang sanh và diệt. Nó không quên bất cứ hiện tượng nào đang sanh và đang diệt. What is the manifestation of sati mindfulness? Then it directs the mind towards the object and protects the mind. This means sati directs the mind towards the object. It turns towards the object. People who protect one from enemies and danger must turn to see and keep watch to see if there are enemies and danger. A person who is looking for food must also turn towards the food and pick it up and take it. If one scatters rice grains for birds who are feeding, they turn towards the rice and immediately pecked the grains with their beaks and pick them up. In the same way, sati has the nature of directing the mind toward the object. Biểu hiện của sati chánh niệm là gì? Sau đó, nó hướng tâm về đối tượng và bảo vệ tâm. Đây có nghĩa là sati hướng tâm về đối tượng. Nó quay về phía đối tượng. Những ai muốn bảo vệ mình khỏi kẻ thù và nguy hiểm phải quay lại để xem và tiếp tục theo dõi để xem có kẻ thù và nguy hiểm hay không. Ai muốn tìm thức ăn cũng phải quay về phía thức ăn để hái và lấy nó. Nếu có ai giải thóc cho chim đang kiếm ăn, chúng quay về phía thóc và dùng mỏ để mổ ngay các hạt thóc và nhặt chúng lên. Cũng vậy, sati có bản chất hướng tâm về đối tượng. If a visible object appears, it turns towards the visible object and catches it. If a sound rises, it turns towards the sound and catches it. It turns towards and directs the mind towards odors, tastes, tactile sensations, bending, stretching, movements, various kinds of contacts in the body, imagining, thinking, and planning that arise, and is aware of them. It has the nature of turning and facing the object, directing the mind towards the object, picking up and catching objects. Khi một vật có thể nhìn thấy xuất hiện, nó quay về phía vật ấy và chụp lấy nó. Nếu một âm thanh phát ra, nó sẽ quay về phía âm thanh và chụp lấy nó. Nó quay và hướng tâm đến mùi, vị, cảm giác, đụng chạm, co, duỗi, chuyển động. Các loại đụng chạm khác nhau trong cơ thể, tưởng tượng, suy nghĩ và lập kế hoạch đang phát sinh và nhận biết chúng. Nó có bản chất xoay lại và hướng về đối tượng, hướng tâm về đối tượng, lấy và bắt đối tượng. Tiampo Visaya Bimukhi Bhava Pachupatthana. It directs the mind towards the object. It is obvious to the yogi as turning and facing the object. This is called Pachupatthana manifestation. Do đó, Visaya Bimukhi Bhava Pachupatthana, nó hướng tâm về đối tượng.
Điều hiển nhiên đối với thiền sinh là quay và đối mặt với đối tượng. Đây gọi là Pachupathana, sự biểu hiện. Next, there is Arakapachupatthana. This is obvious as guarding and protection. If sati is guarding the mind, wholesome dhammas cannot arise. Wholesome dhammas can arise. Kế tiếp là Arakapachupatthana. Đây là canh gác và bảo vệ. Nếu sati đang canh giữ tâm thì các pháp bất thiện không thể phát sanh. Chỉ có các pháp thiện mới có thể phát sinh. Why does wholesomeness arise? If sati does not guard and protect one, and if one does not have mindfulness, because one may say things that are not suitable, unwholesomeness arises because one may think things that are not suitable. Unwholesomeness arises because one does not note and observe what is suitable to note and observe, because one forgets. Unwholesomeness arises. This is called avijja, ignorance. Tại sao sự bất thiện lại phát sinh? Nếu sati không canh giữ và bảo vệ ta, nếu ta không có chánh niệm, vì ta có thể nói những điều không thích nghi nên sự bất thiện sanh khởi. Vì ta không ghi nhận và quan sát những gì thích hợp để ghi nhận và quan sát, vì ta quên nên bất thiện sanh khởi. Đây gọi là avijja, vô minh. It does not miss anything and waits and catches the object, characteristic, lakkhana. It does not forget whatever phenomena that are arising and passing away, passion, rasa. It directs the mind towards the object and protects the mind. Manifestation, Pachupathana. Novelty is called Bojjhanga. Nó không bỏ sót bất cứ cái gì và luôn đợi để chụp bắt đối tượng. Đặc tính Lakkhana. Nó không quên bất cứ hiện tượng nào đang sanh khởi và đang diệt, hay là chức năng, hay là rasa. Nó hướng tâm về đối tượng và bảo vệ tâm, hay là sự biểu hiện, hay là Pachupathana. Chánh niệm được gọi là Bojjhanga. How should one practice so that sati sambojjhanga arises? The Buddha taught, Ida bhikkhave bhikkhu sati sambojjhangam bhaveti viveka nesidam viraga nesidam nirodha nesidam. Bhikkhave monks, Ida in this teaching, bhikkhu a monk, bhaveti causes to arise, develops. Sati sambojjhangam, the enlightenment factor of mindfulness, viveka nesidam, which is based on seclusion from mental defilements, viraga nesidam, which is based on detachment from mental defilements, nirodha nesidam, which is based on the cessation of mental defilements. Ta nên thực hành như thế nào để sati sambojjhanga phát sinh? Đức Phật dạy rằng, Ida bhikkhave bhikkhu sati sambojjhangam bhaveti viveka nisitang viraga nisitang nirodha nisitang. Bhikkhave, này chư tỳ kheo, Ida, trong pháp môn này, bhikkhu, vị tỳ kheo, bhaveti, làm sanh khởi phát triển, sati sambojjhangam, niệm giác chi, viveka nisitang, dựa trên sự ẩn náu xa những phiền não,
Viraga Nisitang, dựa trên sự tách rời khỏi những phiền não. Nirodha Nisitang, dựa trên sự chấm dứt của phiền não. One should develop mindfulness that is aware every time phenomena arise at the six sense doors. One should develop sati sambojjhanga. What kind of sati? It is sati based on viveka. There are 5 kinds of viveka. Temporary seclusion, tadanga viveka. Seclusion through suppression, vaikambana viveka. Seclusion through uprooting, samucheda viveka. Seclusion by escape, nisarana viveka. And seclusion by tranquilization, patipasati viveka. Ta nên phát triển chánh niệm để nhận biết mỗi khi các hiện tượng phát sinh qua 6 cửa giác quan. Ta nên phát triển sati sambojjhanga. Loại sati nào? Loại sati dựa trên viveka. Có 5 loại viveka: ẩn dật, tạm thời, tadanga viveka, ẩn dật thông qua đè nén, vikambana viveka, ẩn dật bằng cách nhổ tận rễ, samucheda viveka, ẩn dật bằng cách trốn thoát, nisarana viveka, và ẩn dật bằng cách tĩnh tâm, patipasadi viveka. Due to the time constraint, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. Vì thời gian có hạn nên sư xin ngừng ở đây. Trước khi chấm dứt, chúng ta hãy cùng đọc lại lần nữa 3 điều đáng ghi nhận dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw mà sư đã nói lúc ban đầu. Number 1, the person who reaches Udayabhya knows the Four Noble Truths with vipassana insight knowledge, because he knows then he is called body. They are causal factors of one who knows, because one is fulfilled with the enlightenment factors. One knows the Four Noble Truths. The strong arising of vipassana insight knowledge is the cause for the fulfillment of the enlightenment factors such as sati sambojjhanga. These are the causal factors for one who knows the Four Noble Truths. Only when these causal factors are complete can the enlightenment factors arise. Thứ nhất, người đạt đến Udayabhaya Nhana, tuệ sanh diệt, hiểu tứ diệu đế qua tuệ minh sát. Vì hiểu tứ diệu đế nên người ấy được gọi là Bodhi, người giác ngộ. Các giác chi hay yếu tố nguyên nhân của người biết. Vì ai mà có được những yếu tố giác ngộ hay giác chi nên người ấy hiểu tứ diệu đế. Sự sanh khởi của tuệ minh sát 9 mùi là nguyên nhân để có được các giác chi, chẳng hạn như Sati Sambojjhanga. Đây là các yếu tố nguyên nhân để một người hiểu được tứ diệu đế. Chỉ khi nào các yếu tố nguyên nhân được hoàn thành thì các giác chi mới có thể sanh khởi. Number 2, if one has mindfulness, then the enlightenment factor of sati arises. If one observes all the phenomena that arise at the 6 sense doors
without missing. Then Sati Sambojjhanga arises. When there is observation, the observed object is known, of course. One comes to know mental and physical phenomena correctly. Later on, at higher stages, one comes to know distinctly the rising and passing away of phenomena, as well as anicca, dukkha, and anatta. Knowledge rises. This is called Dhamma Vijaya Sambojjhanga, the enlightenment factor of investigation of Dhamma. Thứ hai, nếu ai có chánh niệm thì niệm giác chi sanh khởi. Nếu ai quan sát tất cả các hiện tượng sanh khởi qua 6 cửa giác quan mà không thiếu sót, thì Sati Sambojjhanga, niệm giác chi sanh khởi. Khi có sự quan sát, đối tượng quan sát dĩ nhiên được biết. Người ất biết được các hiện tượng danh sắc một cách đúng đắn. Sau đó, ở các tầng tuệ cao hơn, người ấy biết rõ ràng sự sanh diệt của các hiện tượng, cũng như biết vô thường, khổ và vô ngã. Đây gọi là Dhamma Vijaya Sambojjhanga, trạch pháp giác chi, trí tuệ sanh khởi. Đây gọi là Dhamma Vijaya Sambojjhanga, trạch pháp giác chi của sự sáng suốt về pháp. Number 3, with each and every note, Viriya that makes effort must arise. If Viriya is not included, then effort cannot arise. Noting and observation cannot take place. Later on, at the stage of Udyabhya Jnana, Piti, joy, and Passaddhi, tranquility arise. They are extremely good dhammas. Later on, with every noting, Samadhi Sambojjhanga that establishes the mind on the noted object arises. At the stage of Udyabhya Jnana in higher insight knowledges, especially at the insight knowledge of equanimity, Sankharupekha Jnana, the noting occurs by itself without any special effort. Upekha Sambojjhanga that observes with equanimity in knowledge arises. Trong từng ghi nhận một, Viriya, sự cố gắng hành thiền phải có mặt. Nếu không có Viriya thì không hành thiền và không có sự ghi nhận và quan sát. Sau này, ở tầng Udayabhaya Jnana, tuệ sanh diệt, Piti, hỷ và Passaddhi, khinh an sanh khởi. Các pháp này rất tốt. Sau này, trong mỗi ghi nhận, Samadhi Sambojjhanga, định giác chi, cái mà thiết lập tâm trên đề mục ghi nhận, sanh khởi. Ở tầng Udayabhaya Jnana, tuệ sanh diệt và các tuệ minh sát cao hơn, nhất là ở tầng Sankarupekha Jnana, tuệ xả hành, sự ghi nhận tự xảy ra mà không cần sự cố gắng đặc biệt nào. Sau đó, Upekha Sambojjhanga sanh khởi. Đây là sự nhận thức đơn thuần về đối tượng mà không có sự bận tâm nào. May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. Mong cho tất cả quý thiền sinh được hạnh phúc, khỏe mạnh, thoát khỏi tất cả mọi đau khổ, bệnh tật và nhanh chóng chứng ngộ Niết Bàn. Sadhu, sadhu, sadhu.
After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Bây giờ sau khi mà chúng ta đã nghe bài pháp thoại và chúng ta đã giữ giới, chúng ta hãy chia phước báu mà chúng ta vừa mới gặt hái được với tất cả các chúng sinh. Bây giờ chúng ta hãy đọc chung với nhau cái bài chia phước báu này. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang Sabbasatanang Thema Sabbe Satta Sukhita Bhavantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Next month's Dhamma talk will occur on 31st of July 2022. Buổi pháp thoại cho tháng sau sẽ được diễn ra vào ngày 31 tháng 7 năm 2022 giờ Việt Nam.